Rồi, xin chào các bạn. Hôm nay mình nhận được cái máy Vivo Y20. Nó bị hư màn hình các bạn. Nó bị sọc này nè, các bạn thấy không? Đó. Đó, thì mình hướng dẫn bạn thay cái màn hình ha. Màn hình máy này thì thay cũng khá đơn giản các bạn, không có gì khó khăn hết. Thì mời bạn theo dõi video nha. Đó, thì trước tiên mình tháo cái lưng ra các bạn. Rồi, thì để tháo lưng thì mình dùng máy sấy các bạn. Đó, mình sấy ha. Mình sấy cho nó giãn cái keo lưng ra các bạn, cho nó mềm keo lưng ra đó. Rồi, sau khi các bạn sấy thì các bạn dùng tấm phim ha. Tấm phim đơn giản thôi, mình lắp vô. Đó, mình tháo lưng ra. Đấy. Đấy, các bạn dùng cái dung dịch ha. Hoặc là chai 530. Các bạn cố gắng giữ keo zin lại ha. Khi nào mình lắp thì nó sẽ sát, nó đẹp. Mình có thể dùng kéo cắt keo thừa đi, không phải là keo thừa mà keo nó giãn đó các bạn. Mình giữ được keo zin luôn ha. Ok các bạn, mình bỏ cái lưng qua bên ha. Rồi, mình tháo cái sim ra.